Xin chào mọi người. Thì cái loa này nó sẽ có tổng cộng là 16 mức âm lượng và nó sẽ có 3 chế độ nghe nhạc, là chế độ full tần số, tức là vừa có bass chép vừa có nghe tiếng hát á, là gọi là full tần số. Còn một chế độ nữa là chỉ để cho vocal là chỉ để tiếng hát thôi. Còn một chế độ là để cho âm bass nó nhiều hơn, thì nó sẽ tổng cộng có 3 chế độ. Bây giờ mình đang để ở chế độ là hình như là deep bass, tức là âm bass nhiều. Bây giờ mình sẽ mở lên test. Mức âm lượng đang là mức 12. Bây giờ mình sẽ tăng dần âm lượng lên. Cái loa này sẽ rất là to mồm nên bật khoảng 12 thôi. 5, 4, 3, 12. Ở mức 12 thì cảm giác như âm thanh nó sẽ tốt nhất và nó cảm giác như là nó hay nhất. Bass nó sẽ ok nhất và chép nó không có bị quá chói tai. Khi bật cái âm lượng 16 chép cái nó khá là chói tai, với lại cái loa nó sẽ đánh một hồi nó sẽ nghiêng sang một bên luôn. Bây giờ mình đang ở mức độ 12 và mình sẽ chuyển sang cái chế độ âm nhạc thứ hai. Thấy nó sẽ lên 2 đèn.
giờ mình sẽ chuyển sang chế độ thứ ba, hiệu ứng thứ ba. Đây sẽ có 3 đèn. Just bounce to this. Thì hiện tại cái loa mình đang hát thẻ nhớ. Đây, thẻ nhớ đèn mình đang cắm phía sau này. Thì nói chung là cái loa này ở mức giá 800.000 thôi. Nói chung thì âm bass cũng khá tốt. Nhìn lúc đầu mình nhìn mình không tưởng nó bự như vậy đâu, nhưng thật chất nó cũng khá to đấy. Đây, dài hơn cái gang tay. Rồi nói chung là ở 3 chế độ thì nó cũng có sự khác biệt khá là lớn luôn. Âm thanh ở 3 chế độ nó sẽ nghe bên ngoài nghe trực tiếp thì nghe nó sẽ rất là khác biệt rõ luôn ấy. Có thể qua điện thoại thì thu âm lại thì nó sẽ không có được rõ. Chắc là đang hết pin, đang vừa báo hết pin. Thì 3 chế độ nó sẽ khác biệt rõ luôn. Một chế độ là full tần số, một chế độ là để nghe vocal, là để nghe tiếng hát thôi, còn một chế độ là nó chuyên về bass. Thì cái loa này sẽ 3 chế độ. Rồi, ok, cảm ơn mọi người đã xem.